Cùng Phương vào bếp làm chiếc bánh dẻo drama nhất mùa trung thu năm nay nha. Bánh dẻo xen nhuyễn trứng muối đang rất hot các bác ơi. Cái này nó hot từ năm ngoái cơ, mà năm nay thì nó lại càng hot hơn. Xung quanh thì đang có rất nhiều drama. Năm ngoái thì Phương chưa kịp bắt trend, nhưng mà năm nay thì phải đu trend thôi các bác ạ. Mà Phương thấy làm ở nhà thì nó vừa rẻ này mà lại đảm bảo nữa. Bánh dẻo thì nó dễ hơn bánh nướng nhiều rồi. Các bác cùng vào bếp với Phương nhé. Chào mừng các bác đến với kênh YouTube của Phương Phương. Đây là nơi Phương nấu ăn và chia sẻ những món ăn mình làm. Công thức chi tiết và đồ dùng bếp thì Phương để ở dưới phần mô tả để các bác có thể dễ dàng theo dõi nhé. Ngoài ra thì Phương còn hoạt động trên các nền tảng là Facebook này, TikTok và Insta nữa. Phương cũng vừa mới lập một group, đó là group nấu khéo. Ở đây thì Phương xin chào mừng tất cả các bác đến với group, từ những bác đầu bếp chuyên này, không chuyên, từ những người vụng về khéo léo, hay đơn giản là những bà nội trợ như Phương, thì chúng ta hãy cùng nhau tham gia group để chia sẻ, giao lưu, và đặc biệt là team Phương rất hay tổ chức mini game nha. Hy vọng rằng các bác sẽ cùng tham gia và có cơ hội nhận nhiều phần quà nhé. Bánh dẻo nhân xen nhuyễn trứng muối thì sẽ có 3 phần. Thứ nhất là phần vỏ bánh dẻo này, thứ hai là nhân xen nhuyễn, và thứ ba là phần trứng muối ở giữa. Về thứ tự làm thì đầu tiên là chúng ta phải chuẩn bị hết xong xuôi phần nhân đã, rồi mới đi làm phần vỏ. Bây giờ Phương sẽ đi chuẩn bị phần nhân xen nhuyễn. Cái nhân xen này á, thì nó sẽ hơi mất thời gian, nên là một lần các bác có thể chuẩn bị nhiều lên một xíu. Sau đó thì mình bảo quản trong ngăn đá. Lúc nào ăn thì chúng ta có thể giã đông, cho thêm một xíu nước hoặc là dầu ăn. Mình xen lại là chất lượng nó như ban đầu. Về phần nguyên liệu của nhân xen thì chúng ta sẽ có sen tươi này. Nếu mà các bác không có sen tươi thì mình có thể thay bằng sen khô nha. Lượng sen khô sẽ bằng 1/2 lượng sen tươi. Mình ngâm nở ra là ok. Tiếp theo là đường này và mạch nha. Công thức này thì Phương làm cũng không quá ngọt đâu. Và đương nhiên là chúng ta sẽ có dầu ăn rồi. Dầu ăn sẽ làm nhân nó bóng và nó có độ béo hơn. Và một chút bột nếp. Đây là bột nếp bánh dẻo, bột nếp rang đó, làm cho nhân của mình nó dẻo và nó kết dính tốt hơn. Và ở đây thì Phương có thêm một chút dầu dừa để tạo độ thơm cho bánh nữa. Nếu mà không có thì các bác có thể bỏ qua và mình thay bằng dầu ăn cũng được nha. Lưu ý một chút về phần sơ chế sen tươi thì các bác nhớ là mình sẽ bỏ cái tâm của nó đi để cho nhân nó đỡ đắng. Và cái lớp lụa hay còn gọi là lớp màng bên ngoài sen á, thì mình cũng bóc đi nha, để khi mà mình xên lên á, nó sẽ mịn này và nó không bị chát. Đầu tiên thì Phương sẽ luộc sơ sen cùng một nước, rồi mình sẽ bỏ nước này đi nha. Bước này thì sẽ giúp cho sen của mình bớt bọt này, giảm mùi hăng và giúp sen nó thơm hơn. Ở lần đun thứ hai thì các bác chỉ cho nước nó xăm xắp mặt sen thôi nha, vừa đủ lượng nước để cho sen có thể chín, chứ mình đừng cho nhiều quá, tẹo nữa sẽ mất công xên rất lâu. Phần sen này các bác xay cho nó thật nhuyễn ra nha, thì lúc mình xên ấy, cái nhân của mình nó mới nhuyễn và mịn được. Sau đó mình sẽ đổ ra nồi và để chuẩn bị xên luôn. Các bác dùng cái nồi mà nó chống dính và nó to một chút ấy, thì mình xên nó sẽ dễ dàng và nhanh hơn. Phải là nồi chống dính nha các bác, nếu không là sẽ không xên được đâu. Bây giờ mình sẽ bắc lên bếp xên. Phương sẽ cho vào đây một chút đường này. Và tiếp đến là mạch nha. Đường và mạch nha nó đã hòa quyện vào sen rồi, thì bây giờ mình tiếp tục cho dầu ăn. Nó bắn à? Ủa, để nó bắn đó. Cái dầu ăn này thì các bác cho từng chút một nha. Mình cho từng chút một xong rồi mình lại đảo ấy, để nó quyện đã rồi mới cho tiếp. Thì như vậy nó sẽ không bị tách dầu. Về phần dầu ăn á, thì mình lưu ý là chọn cái phần dầu ăn nó chất lượng một chút nha. Tại vì dầu ăn trong phần xên nhân á, nó khá nhiều, nên là nó cũng ảnh hưởng đến chất lượng của nhân bánh. Ở đây thì Phương dùng dầu hướng dương. Cái dầu này thì nó không bị nồng mùi, thì khi mình cho vào á, nó sẽ giúp tôn lên cái hương sen. Cho xong dầu ăn thì mình lại tiếp tục cho dầu dừa luôn. Các bác nhớ là mình sẽ đảo đều tay liên tục nha, không được ngừng nghỉ luôn. Nếu mà các bác nhỡ đâu mình có nghỉ ra một chút ý, thì phía dưới đáy nó rất dễ tạo thành một cái mảng chín á, làm cho cái nhân sen của mình nó không được mịn màng, nó không được đều và có thể bị vón cục. Và xên cần được, Phương sẽ dây vào đây bột nếp rang. Mình sẽ chia ra làm 2 lần rồi đảo cho đỡ vón cục nhé. Nói chung là các loại bánh trung thu nhân nhuyễn ý, thì nó sẽ hơi mất thời gian ở cái công đoạn mà xên nhân một chút. Xên nhân này thì thường sẽ mất khoảng từ 1 tiếng cho tới 1 tiếng rưỡi, tùy vào số lượng các bác xên nhiều hay ít.
và cái lượng nước mà lúc đầu mình cho á. Nếu mà mình cho càng nhiều nước thì sên sẽ càng lâu. Và một cái tip để mình sên nhân nhanh hơn đó là Phương sẽ dùng quạt. Mình thổi thẳng vào nồi như này. Cái gió quạt nó sẽ giúp bay hơi nước ở trong nồi nhanh hơn và rút ngắn quá trình sên. Đến khi mà nhân nó sệt lại rồi ấy, thì các bác nhớ là phải cho thật nhỏ lửa nha. Nếu mà mình cho lửa to ấy, nhân này nó rất dễ bị ra dầu á. Hôm qua thì Phương đã sên một mẻ rồi và nó bị ra dầu. Nên là hôm nay phải rất là cẩn thận, rút kinh nghiệm. Cậu thấy mệt mỏi lắm hả? Chắc là cậu mệt lắm rồi. Đúng vậy. Mỏi tay quá. Rất là mỏi tay luôn các bác ạ. Lý thuyết nói là hơn 1 tiếng nhưng mà thực tế là Phương phải sên hết hơn 2 tiếng đấy các bác ạ. Nhợt nhạt quá rồi, sên xong cái kia mặt bệt cả ra rồi. Phần nhân sên đạt là nó không dính vào cái phới này, nó mịn, nó mướt, nó ráo và nó rất là đứng nhân, nó không hề bị chảy gì cả. Đó, các bác có thể thấy này, đấy, trông rất là mịn luôn. Sên xong rồi thì mình sẽ cho ra bát, rồi dùng màng bọc thực phẩm mình bọc sát phần nhân lại để khi nó nguội thì sẽ không bị khô nhá. Xử lý xong phần nhân sen thì bây giờ chúng ta sẽ đến phần trứng muối. Trứng muối mua về á, thì Phương sẽ pha một chút rượu này với nước lọc. Sau đó thì mình sẽ ngâm trứng muối vào tầm khoảng 2 đến 3 phút thôi. Rồi mình vớt ra và phết một lớp dầu mè lên và đem nướng. Nướng ở đây thì các bác sẽ làm nóng lò trước ở 150 độ. Sau đó thì cho vào nướng cũng ở nhiệt độ đó tầm khoảng 8 đến 9 phút nhé. Nếu mà các bác ở nhà mình tự muối trứng ấy, hoặc là mua cái trứng nguyên quả thì mình sẽ tách hết cái lòng trắng ra. Sau đó thì xối cái lòng đỏ này dưới vòi nước lạnh để cho nó trôi hết cái lòng đỏ đi. Sau đó thì mình cũng làm các bước tương tự như Phương vừa nêu trên. Đó, các bác có thể thấy là mình nướng trứng ấy, với nhiệt độ và thời gian trên ấy, thì cái lòng đỏ của mình nó vẫn còn lòng đào và màu đẹp, nó mềm ẩm chứ không hề bị khô nha. Bây giờ Phương sẽ chia và bọc các viên nhân lại. Với một quả trứng muối thì Phương sẽ dùng 60g phần nhân sen. Mình phải chuẩn bị hết phần nhân bọc thành từng viên lại, sau đó thì mới đi làm phần vỏ nhé. Chuẩn bị nhân đã xong thì cuối cùng bây giờ mình sẽ đi làm phần bột của vỏ bánh dẻo. Nếu mà các bác mới làm á, thì mình chỉ nên chuẩn bị tầm 1 đến 2 phần của bột bánh dẻo thôi. Tại vì nếu mà mình nhào xong rồi và mình không đóng bánh ngay, bột nó để ở ngoài lâu thì sẽ rất dễ bị chai cứng và đóng bánh nó sẽ không lên nét. Mà trộn bột bánh dẻo này thì nó cũng rất là nhanh. Mình trộn vào nước đường, sau đó thì nhào lên cái là mình có thể đóng bánh được luôn. Để chuẩn bị cho một phần bánh dẻo thì ở đây Phương có là 40g bột nếp rang này, 80g nước đường, một xíu dầu ăn chỉ bằng tầm 1 thìa cà phê thôi và 1 đến 2 giọt tinh dầu bưởi để tạo mùi thơm. Đầu tiên là mình sẽ cho nước đường vào đây này, một vài giọt hoa bưởi. Mình sẽ trộn đều lên. Cái nước này nó quyện rồi thì bây giờ mình sẽ đổ từng thìa bột nếp rang vào. Mình trộn từ từ nha, để cho bột nó có thời gian để hút nước, hút cái nước đường của mình á. Nó tan hết rồi thì mình lại cho thêm một thìa nữa vào. Mình sẽ cho tầm khoảng 2/3 bột thì mình sẽ dừng và mình khuấy. Bây giờ các bác nhìn bột cảm giác nó nhão nhão như này thôi, nhưng mà cứ để tầm khoảng 1 đến 2 phút đó là bột nó sẽ đặc lại. Lúc này mình đừng có cho thêm bột nha, không là nó sẽ rất dễ bị cứng và chai. Còn 1/3 số bột còn lại thì bây giờ mình sẽ đổ ra thảm nhào. Thao tác nhào bột thì mình cứ sẽ ấn này, sau đó thì mình gấp lại. Ấn rồi mình gấp lại để cho cái phần bột khô nó thấm từ từ vào bột chính. Đến khi hết bột, mình cảm thấy hết bột khô thì mình sẽ dừng lại. Chứ mình không nhào kỹ quá thì bột nó sẽ dễ bị chai. Nhào xong rồi thì Phương sẽ bọc nhân và đem đóng khuôn luôn.
Mình không để lâu nha, để lâu là nó dễ chai cứng. Mình sẽ nhấn dẹp phần rìa nó mỏng ra một chút rồi đặt nhân vào giữa. Dần dần là đẩy phần vỏ lên để nó ôm hết phần nhân. Các bác nhớ túm kín lại nha. Sau đó thì mình vo lại một chút cho nó tròn trịa và lăn qua một lớp bột nếp rang để chống dính. Còn về khuôn thì trước khi đóng bánh, Phương sẽ cho vào đây bột nếp rang. Mình lắc lên để bột nó len lỏi vào các rãnh của khuôn. Về thao tác đóng bánh thì Phương sẽ đặt cục bột lên lòng bàn tay. Mình để mặt mịn hướng lên trên. Sau đó thì úp khuôn xuống sao cho là phần hoa văn của khuôn nó tiếp xúc trực tiếp với mặt mịn của bánh. Rồi mình sẽ lật ngược lại, ấn nhẹ đều tay để viên bột nó vào khuôn sơ sơ. Tiếp theo thì mình sẽ đặt khuôn xuống thảm, giữ cố định và ấn thật chặt. Mình sẽ giữ nguyên như vậy tầm khoảng 20 giây để cho bánh nó trổ hoa văn sắc nét nhé. Đó, các bác có thể thấy là nếu mà mình đóng bánh chắc tay này, rồi lúc nhào bột á và tỷ lệ bột nó chuẩn ấy, thì mình sẽ ra một chiếc bánh trông nó sắc nét và đẹp như thế này. Nếu mà cái bột khô ở trên bề mặt với cả xung quanh nó nhiều á, thì mình dùng cái chổi này mình quét đi nhá. Khi mà thao tác nhào và đóng bánh của mình đã thành thạo hơn rồi thì các bác có thể tăng lượng bột lên từ 2 đến 3 phần để làm cho nhanh nhá. Bánh mới làm xong thì cái vỏ của nó vẫn còn màu trắng đục. Bây giờ mình sẽ cho vào hộp và đóng gói kín lại và để tầm khoảng nửa ngày thì cái vỏ bánh ấy nó sẽ trong hơn, ngấm và ăn ngon hơn nha. Ngoài ra thì gần đây bánh dẻo còn có thêm tạo hình thành những chiếc như kẹo dồi nữa, nên là Phương có làm thêm. Với phần nhân thì Phương sẽ dằm nhuyễn trứng muối ra rồi trộn với nhân sen. Sau đó thì mình sẽ nặn vo thành một thanh dài. Còn phần bột thì Phương sẽ nhào như bình thường. Rồi mình sẽ cán thành một tấm dài và đặt nhân vào giữa. Mình quận lại, cắt bớt cái phần bột thừa ở mép đi rồi túm kín phần thân và cả hai phần đầu luôn. Sau đó thì lăn qua lăn lại cho nó mịn, không còn cái vết nối ở phần thân nữa. Sau đó thì các bác cắt ra thành những khúc dài ngắn tùy ý nhé. Bánh rất là thơm, ngon. Không phải tự khen đâu mà Phương thấy nó ngon hơn ngoài hàng thật. Từ vỏ này, cho tới nhân, cho tới trứng muối, kết cấu rất là vừa vặn và hương vị vừa phải. Độ ngọt thì Phương thấy rất vừa nha. Nó vừa so với các dòng bánh trung thu bình thường á. Bánh trung thu thì Phương thấy nó phải ngọt rồi. Vì cái vỏ bánh này á, mình phải cho lượng nước đường đủ thì nó mới lên được kết cấu bánh nó dẻo và nó đứng form như thế này được. Mà tự làm như thế này ấy, thì Phương thấy nó rẻ hơn mà lại còn đảm bảo hơn đi mua rất nhiều. Nên là các bác mà có thời gian thì mình hãy thử nhé. Đến lượt bánh dẻo tạo hình kẹo rồi thì Phương thấy ngon hơn các bác ạ. Nhân với vỏ nó quyện vào nhau, thơm và bùi, rất hài hòa. Chỉ thiếu một cốc trà nữa thôi. Bánh nhà làm nên mình chỉ ăn trong vòng 2 ngày thôi nha. Làm xong thì Phương cũng gói kín lại, trông cũng giống ngoài tiệm phết. Cứ đến Trung thu là phải có tí bánh nướng, bánh dẻo mới có không khí. Năm nay các bác hãy thử làm chiếc bánh dẻo này nha. Video hôm nay tới đây thôi. Các bác nếu thích thì hãy bấm like và theo dõi để Phương có động lực với những món ăn mới và thú vị hơn nha. Hẹn các bác ở những video sau. Bye bye. Chị nghĩ là chị có thể đi bán bánh dẻo được. Ôi chết rồi. Chết rồi. Cô dạy em bài thể dục buổi sáng 1, 2, 3 4 hít thở hít thở. Còn 1/3 số bột còn lại thì mình sẽ đổ ra thảo nhàm. Đổ ra thảo nhàm.